vô nha, em sẽ ở ngồi dưới nữa. Rồi, kính chào quý vị các bạn. Chỉ còn 15 phút nữa thôi là chương trình sẽ bắt đầu diễn ra. Ủa sao cái này nó dính phía sau lưng quần ánh á, kẹt cứng nhắc này. Thôi. Lát coi chừng nó lọt, xong nó lọt trong quần đi kiếm đó. Rồi, ok. Cái lượng 1 2 3. Ủa có mic đây hết rồi mà đâu. Rồi. Oh, hello, how are you doing? Đây quý vị các bạn thân mến, mọi người có nhận ra bạn này không? Đây là Phan nữ Hoàng Anh, đó gọi tên cúng cơm luôn. Đó, dự hôm nay có cái thùng nhỏ, cái thùng, có tiền luôn hả? Rồi đã có 2 triệu đầu tiên mở hàng rồi. Rồi giờ thưa quý vị các bạn thân mến, bây giờ là mình lượt. Chà, cái này ngon nè. Rồi tua đó, vô đó. bao giờ đó? Sao thằng này đi vào. Ồ ghê quá, lên sóng trực tiếp luôn rồi kìa. Đó vô đó. Chứ rồi ngon nè. Đang có 1 tỷ khán giả trên khắp hành tinh đang theo dõi chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Tên. Cảm ơn khán giả nhiều. Đó quý vị các bạn vừa nghe cái giọng nói của nhân vật chính của chúng ta trong Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay, đó chính là anh Thanh Điền. Mang kính chào quý vị khán giả gần xa. Yeah. Quý vị các bạn thân mến, mọi người hôm nay chúng ta có thể nhìn thấy anh Thanh Điền hôm nay là trang phục có vẻ là hơi lớn ác Color Man đúng không bà con? Nguyên bộ đồ vest đẹp quá trời đất luôn. Đó mọi người nó bây giờ vẫn chưa phải là cái giờ diễn ra nha, còn 10 phút nữa nha Thanh Điền. Đó. Thì giờ mình coi như mình thử test các cái đường truyền. Kính thưa quý khán giả là hôm nay thì chương trình sẽ được trực tiếp trên các nền tảng như sau: Facebook, trên page của Color Man, trên YouTube của Color Man, và trên một cái nền tảng rất là mới, và cái nền tảng này thực sự là mình nghĩ là rất là ưu việt, đó là fan8.club. Đó thì sẽ có cái đường link, hoặc quý vị các bạn rất là dễ, chúng ta chỉ cần vào trong cái máy mình search chữ fan8.club lập tức là chúng ta đi vào trong cái chỗ đăng ký thì xem show diễn cuộc đời, đơn giản là như vậy thôi. Thì quý vị các bạn sẽ tương tác được ngay trên đó đồng thời luôn. Và hôm nay thì hy vọng là mình sẽ cũng thí điểm thử giao lưu với một vài khán giả mà cách chúng ta nửa vòng trái đất, cách Việt Nam nửa vòng trái đất. Thì theo như thông tin của ban tổ chức, cái này có nói là đã kết nối được 2 mạnh thường quân, một người ở Mỹ và ở Úc. Đó, thì hôm nay chúng ta cũng sự thử thí điểm, và nếu như ngày hôm nay thí điểm mà thành công thì tất cả các chương trình Show Diễn Cuộc Đời sắp tới cũng đều sẽ livestream một lúc 3 nền tảng luôn. Đó, Facebook chúng ta đã quen thuộc rồi, YouTube quen thuộc rồi, nhưng mà cái fan8.club này nó cho phép chúng ta là sẽ giao lưu trực tuyến và tương tác hai chiều. Có nghĩa là ở phía bên kia khi người ta nói chuyện, người ta có thể tương tác được ngay trên màn hình. Chúng ta có thể thấy được cái khán giả ở bên kia là ai, và họ đặt những câu hỏi với nhân vật của chúng ta là anh Thanh Điền nè. Hoặc là nếu anh Thanh Điền bí quá thì Bửu Điền dứt giùm luôn. Này được nè. Nói cái này nói cho nó vui vẻ nghe chơi, chứ nếu mà cái trường hợp mà nếu mà 3 cái đó đó, mà nếu mà trong vài năm gần năm tới này đó, vài chục năm nữa thì sao mà có thiết kế ra con cái bây giờ mình nắm tay bên, ví dụ bên Việt Nam nắm tay bên Mỹ đó, được ngon biết nhiêu. Yeah. Anh William ơi, cái ý của anh Thanh Điền nói được không anh William? Rồi, dạ anh William là CEO và là người sáng lập của tập đoàn Beowulf, là cái đơn vị phát triển cái nền tảng fan8.club này là ưu việt. Và mình hy vọng rằng với cái sự thành công của chương trình Show Diễn Cuộc Đời gắn liền với fan8.club thì sắp tới đây mình cũng sẽ
có thể là Colorman sẽ giúp cho các anh chị em nghệ sĩ nè, các bạn mà có những cái chương trình, thậm chí là các cái nghệ sĩ chúng ta mà mốt mình có chương trình nào đó thì cũng có thể liên hệ với Colorman để mình kết nối cho các bạn có những cái chương trình mình có thể ngồi tại đây nhưng mà tương tác trực tiếp. Đương nhiên là tại thời điểm này chúng ta chưa có sờ mó gì được ở các bạn ở nước ngoài hết, nhưng mà trong thời gian tới gì cười dữ vậy? Chuyện này chị không tưởng. Không tưởng nhưng mà có thiệt đó. Thì bây giờ thật ra là mình cũng đang có một cái cánh tay ở bên Mỹ đây để qua cho Thanh Điền cái đó. Thấy Thanh Điền có vẻ hơi hồi hộp. Mỹ gì nha, Mỹ này Mỹ Mỹ Tho. Rồi còn 5 phút nữa thì trước khi chương trình bắt đầu diễn ra thì mình xin phép được đi một vòng để giao lưu với quý khán giả ở đây. Thật ra thì kính thưa quý bà con cô bác và quý khán giả đang xem chương trình trực tiếp, cũng như là những quý bà con cô bác đang ngồi tại cái sân ngoài cái sân ngoài trời, sân khấu ngoài trời tại Vạn Phát Riverside ở đây. Ở đây hôm nay có rất nhiều khán giả đến đi từ Sài Gòn xuống, cũng có những khán giả đi từ Tiền Giang qua, rồi Hậu Giang, rồi cả Long Xuyên. Nói chung là rất nhiều khán giả chưa có khán giả ở khu vực phía Bắc Hà Nội thôi, nhưng mà mình tin chắc rằng trong thời gian sắp tới thì hy vọng là với sự lan tỏa của show diễn cuộc đời trong thời gian sắp tới thì sẽ còn nhiều khán giả nữa đến từ những phương trời rất xa xôi. Và một lần nữa thì xin giới thiệu quý vị các bạn đó, mình đứng xa xa để cho người diện kiến anh Thanh Điền chút xíu ha, tại mình ngồi gần nó nhìn giống như hai anh em. Thì coi như anh em đây. Thì coi như anh em đi hả? Rồi chơi luôn. Không biết ai anh em thì cái đó không biết, nhưng mà coi như anh em đi. Thưa quý khán giả là anh Thanh Điền thì sinh năm 1966, mình sinh năm 1969, tức là anh lớn hơn mình 3 tuổi. Đó, nhưng mà nói chuyện xưng tên không à. Giống như là người yêu vậy đó, giống như người yêu mà thở ấu vậy đó. Thanh Điền với Bửu Điền không à. Hôm qua đi xe chở ảnh từ Thốt Nốt, từ Long Sơn Cổ Tự về đây, mà mình chạy coi như là chạy lên đó 2 tiếng, chạy về 2 tiếng, mà trên đường đi là nói chuyện liên tục luôn, không có ngừng nghỉ luôn. Mới có ngừng cái đèn xanh đèn đỏ một chút xíu là anh nói ủa sao im lặng dữ vậy ta? Có khúc vắng. Đúng rồi, có khúc. Rồi dạ, xin lướt vào chút xíu. Ở đây có rất là quý Thanh Điền lúc đầu cũng có gửi lời cảm ơn lúc mà chưa có các nghệ sĩ chúng ta. Thì hôm nay thì có một số nghệ sĩ từ thành phố Hồ Chí Minh cũng xuống đây cùng tham gia với chương trình. Thứ nhất là xin giới thiệu với các bạn là thôi từ đây đi qua đi ha. Rồi bạn áo hồng này là bạn Quỳnh Trang. Dạ. Rồi Quỳnh Trang giới thiệu chút xíu đi. Dạ con chào chú. Trời ơi. Dạ. Chào các cô chú anh chị. Có cái micro nào không? Có một cái micro à? Hôm nay thật sự mình Trang rất là vui và rất là vinh hạnh khi được góp mặt trong chương trình lần này, mà còn vinh hạnh và vui mừng hơn nữa là lát nữa khi mà Quỳnh Trang hát thì sẽ được chú Thanh Điền đệm đàn cho, thì rất là mong quý vị sẽ theo dõi chương trình đến cùng luôn nha, để xem tài nghệ mà chú Thanh Điền sẽ thể hiện cho chúng ta thấy như thế nào nhé. Rồi cảm ơn Quỳnh Trang. Quỳnh Trang chuyển cái micro sang cho bạn kế bên đi. Đây là bạn Vũ Châu. Xin nói thêm một chút xíu về Quỳnh Trang. Quỳnh Trang là một cái giọng hát mà đã từng tham gia các cái chương trình nhạc hội quê hương, rồi một số cái chương trình của công ty Điền Quân mình, và bạn này có cái giọng hát rất là ngọt ngào. Nói tới Quỳnh Trang thì người ta hay nói tới bạn Quỳnh Trang Bolero, là vì gắn liền với những cái giai điệu trữ tình của Bolero ngọt lắm. Hồi chiều này mình mới post lên đâu có khoảng chừng 2 phút thôi là bà con kêu trời kêu đất rồi. Rồi xin giới thiệu thêm một gương mặt nữa cũng tham gia các cái chương trình của Điền Quân, và bạn này nổi lên từ cái chương trình không phải nổi lên mà thật ra trước đó nổi rồi nổi thêm nữa là hát cái bài chung, cái bài Trúc Nhân. Cái bài gì á chú quên rồi con? Dạ, 4 chữ lắm. 4 chữ lắm, đúng rồi, 4 chữ lắm của Trúc Nhân. Chắc là các bạn trẻ sẽ rất nhiều người yêu thích cái bài 4 chữ lắm, nhưng mà cái bài đó một thời gian dài nhưng nó lắng xuống luôn rồi. Thì trong cái chương trình Giọng Ải Giọng Ai thì đây là cái người đã đưa cái bài đó hot trở lại, tại vì hát song ca với Trúc Nhân. Và cái giọng hát của bạn Vũ Châu, hay là bây giờ có cái biệt danh là Chu Chu. Chu Chu, tại mình nghĩ là cái biệt danh này chắc cũng mới hình thành đây. Rồi mình nãy hồi trưa này thì mình thấy đứng xem các bạn rehearsal đó, tập dượt thì mình thấy đúng là Châu, đúng là Chu Chu, đúng hát cái mỏ Chu Chu, cái miệng Chu Chu dễ thương lắm. Rồi thôi thì chắc là Châu nói vài lời với lại quý khán giả ha. Dạ,
Trước hết thì chắc là cho con xin phép gửi Bóng cái bóng, chào bóng, bóng, đến, bóng. chú Coleman, chú Thanh Điền và tất cả quý vị ạ. Thì hôm nay cũng là một điều rất là tình cờ khi được cô chú và một ban tổ chức đã mời xuống để giao lưu cùng với chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Mong rằng là chúng ta sẽ có một buổi tối thật là tuyệt vời và hạnh phúc bên nhau. Cảm ơn tất cả quý vị. Rồi, kế bên của có một bạn mặc áo dài trắng rất là đẹp. Những ai mà mê ca cổ chắc chắn, hoặc là những người đã từng ngất ngây với đường đến danh ca vọng cổ thì chắc chắn sẽ phải nhớ tới bạn đây. Đây là anh em mình hay gọi bằng cái từ nó cũng có vẻ là hơi, một số người nói hơi quá, nhưng mà không biết, mình thấy bình thường. Sầu nữ Trúc Phương, cái giọng ca của bạn hả Thanh Điền ha? Gọi sầu nữ được không? Nếu nói lái là thì kêu bằng Trương Phúc. Trúc Phương Trương Phúc hả? Trời ơi. Rồi chắc là Trúc Phương có vài lời với quý khán giả đang ngồi tại sân khấu này, cũng như là quý khán giả đang xem truyền hình trực tiếp nha. Dạ, lời nói đầu tiên xin cho con gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang có mặt trong buổi tối ngày hôm nay, và các cô chú khán giả đang xem phát trực tiếp. Chào chú Thanh Điền và chào chú Coleman. Lẽ ra thì mình nghĩ là trong cái buổi hôm nay, trong cái không khí mà nó rất là gọi là phấn khởi trong ngày hôm nay, thì mình cũng không nên nói quá nhiều về một số cái gì nó buồn, nhưng mà thực sự bạn Trúc Phương là một cái bạn mà cho Coleman rất là nhiều cảm xúc, cùng với 1-2 giọng ca nữa trong đường đến danh ca vọng cổ. Bởi vì bạn Trúc Phương thì cũng là một cái nghệ sĩ khiếm thị, giống như anh Thanh Điền vậy, cho nên là hôm nay mà Trúc Phương đến đây thì thực sự cũng là một cái món quà rất là quý. Và cảm ơn Trúc Phương là các cái chương trình mà thiện nguyện hay là cái gì mà liên quan đến những chương trình xã hội nhân văn, thì khi mà mình mời bạn Trúc Phương thì cả Trúc Phương và mẹ lúc nào cũng tham gia rất là nhiệt tình. Xin cảm ơn Trúc Phương. Rồi Thanh Điền cũng tri ân Trúc Phương đúng không? Rồi đây là bé gái này sau 2 năm gặp lại. Hiền Trân, quán quân của Thần Tượng Tương Lai. Chắc là quý khán giả gần xa cách đây 3 năm sẽ rất nhiều người yêu thích cái chương trình Thần Tượng Tương Lai, bởi vì đây là một cái chương trình mà các bạn thiếu nhi nhi đồng của chúng ta tất cả đều hát dân ca. Thì thực sự mình rất là tiếc, bởi vì mới làm được có một mùa thôi. Mùa thứ 2 thì cũng nói thật luôn là không có tài trợ, nên là không có đủ ngân sách để làm. Vì cái chương trình này cái ngân sách rất là lớn, rất tiếc. Nhưng mà dù gì đi nữa thì cũng đã có một cái Thần Tượng Tương Lai mùa đầu tiên và vô cùng ấn tượng, và Hiền Trân là quán quân của chương trình Thần Tượng Tương Lai cách đây 3 năm. Và như một cái duyên thì Hiền Trân này với lại bà nội, bà nội là cô Thu Hằng, Tuyết Hằng, dạ xin lỗi, tự nhiên có cái từ Thu đâu vô đây trời. Bà nội là cô Tuyết Hằng, là trong một cái chuyến mình đi về Cần Thơ thì đến thăm anh, tìm đến nhà anh Thanh Điền, có hát giao lưu cách đây 2 năm. Rồi từ đó tới đây luôn là không còn gặp lại nhau, mất liên lạc với anh Thanh Điền luôn. Và bây giờ thì 2 năm sau thì bây giờ là bạn Hiền Trân chúng ta thành thiếu nữ mất rồi. Nhưng mà ngày hôm nay vẫn có mặt tại đây, bởi vì rất nhiều khán giả, mình tin chắc rằng rất nhiều khán giả cũng mong đợi cái sự xuất hiện của Hiền Trân trong show diễn cuộc đời cùng với anh Thanh Điền và cả bà nội Tuyết Hằng nữa. Con nói gì không? Đầu tiên thì con xin chào bác Bửu Điền, bác Thanh Điền và toàn thể các cô chú khán giả hiện đang tại xem tại show diễn cuộc đời. Thì hôm nay thì con rất là vui, và hôm nay có con, và đặc biệt hơn là có cả bà nội nữa. Con với bà nội thì luôn là mong muốn sẽ đem nhiều bài hát hay đến cho mọi người trong show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Dạ mời bà nội. Chắc bà nội cũng nói vài lời bà nội. Điều muốn nói là cảm ơn Bửu Điền, cảm ơn Coleman, người đàn ông sắc màu, có nghĩa là luôn luôn đem lại những cái sắc màu tươi đẹp cho cuộc sống. Thật sự là vui và hạnh phúc vì được có mặt trong cái chương trình này, và cũng là một cái niềm rất là vui sẽ gặp lại anh Thanh Điền, và hy vọng đêm nay tôi cũng sẽ được hát một bài cùng với cái tiếng guitar của anh. Chỉ như vậy thôi, và chúc cho khán giả ở xa cũng giống như là đang xem trực tiếp một đêm thưởng thức âm nhạc
thật là đầm ấm, hạnh phúc trong không khí xe lạnh này. Rồi bà nội nói chuyện chắc đổi MC quá chứ kiểu này. Chắc tôi thất nghiệp rồi, bà nội nói hay quá nội ơi. Nói đùa chứ thật ra là nói nội chứ nội cũng mới ngoài 60 thôi. Thật ra với mình thì là chị. Đó, nhưng mà tại vì cũng quen miệng rồi gọi quen. Dạ. Gọi theo Huyền Trân. Đó, bây giờ cũng không biết gọi làm sao luôn. Thôi thì nội hay chị nội đi. Duyên đúng không Thanh Điền? Quý khán giả thân mến, trước khi chương trình bắt đầu diễn ra chính thức thì cũng mong là quý khán giả chúng ta mình có một cái quy định nhỏ nhỏ thôi, không phải quy định mà có một cái yêu cầu nhỏ nhỏ thôi, là vì đây là chương trình phát sóng trên đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, cho nên là mong tất cả quý khán giả ngồi đây chúng ta không quay phim, vui lòng không quay phim và không livestream dùng, bởi vì nếu không thì chương trình này không lên sóng truyền hình được, mà nếu không lên sóng truyền hình được thì chắc là quý vị các bạn cũng hiểu rồi đó, chắc là không chỉ Colorman mà công ty Điền Quân và cũng rất nhiều nhân vật khác sẽ rất là khó khăn trong các cái tập sắp tới nha, mọi người vui lòng thông cảm dùm. Dạ. Quý bà con bác có thể chụp ảnh được, không sao cả, chụp ảnh thì được, nhưng mà quý bà con vui lòng đừng ghi hình, đừng quay video, đừng livestream. Rồi các bạn nào làm việc với lại bên chỗ ban tổ chức Vạn Phát giùm anh đi, cho tàu chạy đi. Sao nay tàu lâu chạy vậy? Kính thưa quý khán giả, là ngày hôm nay thì cũng như là cái tập đầu tiên của show diễn cuộc đời, thì mình cũng xin nói lại là cái chương trình này là hoàn toàn là không có thu tiền vé, và toàn bộ cái số vé được phát ra với quý khán giả ở đây thì tùy tâm của quý bà con cô bác thôi, chúng ta ủng hộ cho cái nhân vật chính của mình được bao nhiêu hay bao nhiêu đó, thì cái này là tùy tâm thôi. Thì cũng chút xíu nữa thì có một cái bạn mà cao thì cao đó, bạn thư ký của Colorman sẽ cầm cái thùng đi vòng vòng, thì bà con cô bác coi như là ủng hộ cho anh, ủng hộ tình cảm của mình, dành tình cảm cho anh Thanh Điền, coi như là đây là một cái show diễn mà mình nghĩ chắc cuộc đời cũng chỉ có một lần. Có một cái tin vui nữa mà nãy là chị nội Tuyết Hằng chưa có nói, đó là riêng cái phía của Colorman thì hiện tại thì chắc là mình cũng chút xíu nữa mình cũng sẽ thông tin luôn là đã bà quý mạnh thường quân ở các nơi gần xa trước khi chương trình diễn ra đã ủng hộ cho chương trình bao nhiêu tiền rồi, cũng khá đó, số cũng lớn. Còn phía 1 triệu, chị Trần Gia Tiểu My ở Mississippi 100 đô, anh Richardson Vũ 2 triệu, anh Tùng Nguyễn 3 triệu, cô Diệu Mỹ Canada 3 triệu, một mạnh thường quân giấu tên 2 triệu, một mạnh thường quân giấu tên 1 triệu 104 ngàn, thôn nữ Cà Mau 200 ngàn, chị Trang 5 triệu, ông bà Trương Cơ Nguyễn Thị Năm 5 triệu, anh Việt Hàn Quốc 2 triệu, bé Diệu Tâm California 1 triệu, anh Khương Dừa 5 triệu, anh Minh Lê 3 triệu, cô Huệ Hương 2 triệu, Trương Thị Kim Phương 1 triệu, anh Thạnh Lê 2 triệu 277.300 đồng, anh Nguyễn Phay 1 triệu 138.750 đồng, chú Nguyễn Văn Tân 5 triệu, chị Hạnh Nhật Bản 1 triệu, chị Hứa Ngọc Liên 2 triệu, anh Trương Thế Vũ 1 triệu, và cũng còn khá các mạnh thường quân giấu tên, và có những cái số 500 ngàn, 200 ngàn, 300 ngàn rất là nhiều. Xin cảm ơn tất cả quý mạnh thường quân ở gần xa luôn đồng hành cùng show diễn cuộc đời, và đặc biệt trong cái tập này với chú Thanh Điền. Tổng số tiền quyên góp từ xa là một lần nữa là 68.770.752 đồng. Còn ở đây là nãy cái phía gia đình của Hiền Trân là 22.900.000 cùng với lại Vạn Phát 5 triệu, và anh Nguyễn Sung mà nãy giao lưu trên kia 5 triệu nữa, thì mình sẽ gom cái số tiền này lại trong cái cùng với cái thùng tình nghĩa ở dưới kia. Lát nữa chúng ta cũng sẽ có một cái tổng kết cuối cùng. Và bây giờ thì tiếp tục chương trình, mời quý vị các bạn cùng đến với giọng ca của sầu nữ Trúc Phương, Đường Đến Danh Ca Vòng Cổ. Kính thưa quý vị các bạn, thì Trúc Phương là một cái giọng ca khiếm thị đã từng tham gia Đường Đến Danh Ca Vòng Cổ và đã khiến Thoại Mỹ, Thanh Hằng và Kim Tử Long hết sức bồi hồi xúc động. Cái giọng ca của bạn như thế nào mà đã làm cho các ban giám khảo của Đường Đến Danh Ca Vòng Cổ phải thực sự yêu mến. Đây, mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe giọng ca của sầu nữ Trúc Phương, và qua tiếng đàn cổ
đàn tân nhưng mà đàn nhạc cổ của anh Thanh Điền. Đây cũng là một điểm vô cùng đặc biệt. Tôi không có xúc động nhưng mà tôi khóc không à. Nghe chú Vương hát tôi không có xúc động mà được tôi khóc không à. Và chắc là mình cũng nghĩ là nên giao lưu với chú anh Thanh Điền một xíu, là tại sao anh Thanh Điền vẫn có thể đánh được đàn guitar phím lõm là đàn cổ đó nha quý vị các bạn, nhưng hôm nay anh đánh guitar hiện đại modern. Đánh cái đàn này á, theo mình nghĩ là đánh cái đàn này á, là mình hòa nhịp chung với quốc tế. Ví dụ tới quốc tế có qua cầm cái đàn này thì vẫn biết là cái đàn này đàn tân, chứ không có cái gì hết. Đánh cái đàn này là coi như mình đánh cổ, nhưng mà mình đánh vẫn coi cột dây tân nhạc luôn chứ không có xuống dây cổ nữa sau này. Cái vụ mà những anh mà nước quốc tế mà qua đây mà có đờn nó đi dòm thấy cái đờn, cầm cái đờn nhạc mà đờn cổ người ta cầm lại ta đờn nhạc cũng được. Còn nếu cây phím lõm thì mình cầm lên mình đờn thì chỉ có mình anh mình đờn thôi. Quý vị các bạn cho anh tràng pháo tay ha. Rồi và quý vị các bạn cùng đến với tiết mục Tiếng Quốc Đêm Trăng của tác giả Vũ Đức Sao Biển qua phần trình bày của Trúc Phương và đệm đàn anh Thanh Điền. Và kính thưa quý vị và các bạn, sau cái tiết mục này thì sẽ đến một tiết mục nữa mà có sự hòa giọng của anh Thanh Điền luôn, giọng cổ luôn, có luôn. Thôi giới thiệu đại đi. Dạ, lời nói đầu tiên xin cho Trúc Phương gửi lời chào đến toàn thể quý khán giả đang có mặt ở đây và quý khán giả đang xem livestream. Kính chúc quý vị có một buổi tối thưởng thức âm nhạc thật là tuyệt vời. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn Trúc Phương. Đây là bó hoa anh chú gửi tặng nhau. Rồi cảm ơn mọi người. Nghe anh Thanh Điền ca cổ thế nào? Mình biết là chắc chắn là rất nhiều khán giả đang ngồi tại sân khấu này, cũng như là rất đông đảo khán giả đang xem livestream đang yêu cầu anh Thanh Điền hát nữa. Nhưng mà trời ơi hát hồi khóc. Rồi chú cảm ơn Trúc Phương nha. Rồi quý vị các bạn thân mến, có lẽ là từ đầu chương trình tới giờ thì tất cả chúng ta vẫn chưa nghe anh Thanh Điền có một cái bài độc tấu nào cả, bởi vì mình ban tổ chức chúng tôi xin dành lại cái bài đó là cái bài cuối cùng để khép lại chương trình ngày hôm nay. Thật sự là mình ngồi dưới mà mình rất là lo, tại vì mình không nghĩ là anh Thanh Điền có thể vượt qua được 12 bài của ngày hôm nay, gần 2 tiếng đồng hồ. Thật sự là mình vô cùng xúc động, và mình cũng nghĩ rằng chắc là có một cái gì đó rất là thiêng liêng giúp đỡ mình và giúp đỡ cho cái chương trình Suy Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay đi đến tới giờ phút này. Anh Thanh Điền sẽ đến với chúng ta qua một cái tiết mục độc tấu đi dọc Việt Nam, và cũng xin chia sẻ với quý vị và các bạn là với cái bản độc tấu này thì anh Thanh Điền yêu cầu là nếu mà không cho tôi đánh bài này á thì tôi không tham gia chương trình. Đó là một câu chuyện vui vui trước đó. Rồi bây giờ thì mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức cái tiết mục độc tấu đi dọc Việt Nam. Có ai lên đánh trống không ta? Rồi xin mời hai bạn trẻ. Và quý vị các bạn thân mến, quý vị nào đang xem livestream, quý vị các bạn có thể yêu cầu, có thể là biết đâu đó thì sau cái bài này thì mình kết thúc chương trình là công bố cái số tiền mà bà con ủng hộ, quý bà con cô bác gần xa ủng hộ cho anh Thanh Điền. Nhưng biết đâu là ảnh cũng hứng, ảnh cốt bài nữa, làm bài nữa đâu có biết. Nên mọi người bài nào mà được đăng ký, mọi người yêu cầu nhiều nhất thì mình cũng xin là lát năn nỉ anh Thanh Điền làm một bài.
Thôi vậy đi anh ha. Mệt chưa? Giờ nữa không? Chương trình này quý vị các bạn đừng bỏ qua tập đầy đủ của chương trình trên HTV7 nhé. Nói là cho tới kết thúc chương trình có nghĩa là chương trình này lâu lắm chứ đâu phải kết thúc, mà có nghĩa là biết đâu bao nhiều khi mấy chục năm cũng chừng, mấy trăm năm cũng chừng. Miễn Vũ Điền còn hoạt động thì cái chương trình show biểu diễn cuộc đời này còn hoài, mãi mãi đó, ý nó mãi mãi đó.
Thôi bây giờ để mình giữ giùm cái này nha, rồi Thanh Điền Thanh Điền quánh bài chào cảm ơn khán giả và tạm biệt luôn. Bài gì có Giáng sinh chúc cho vui đi ha. Rồi hả? Kính chào quý khán giả đang xem livestream chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Thì đến đây mình cũng xin được gửi lời chào tạm biệt đến tất cả quý khán giả đang xem livestream 2 tiếng đồng hồ vừa qua. Bỏ đôi thì rồi cái miếng đờn rồi. Rồi hẹn gặp lại quý khán giả đến với Show Diễn Cuộc Đời của tuần tới nha. Xin cảm ơn tất cả quý khán giả. Xin cảm ơn tất cả quý bà con cô bác đã không quản ngại đường xa đến đây với Show Diễn Cuộc Đời cùng với anh Thanh Điền. Và xin hẹn gặp lại tất cả quý khán giả yêu thương trong những tập Show Diễn Cuộc Đời kế tiếp. Tập Show Diễn Cuộc Đời kế tiếp sẽ diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 30 tháng 12 năm 2020. Nhân vật là ai? Quý vị các bạn nhớ đón theo dõi trên thông báo trên fanpage của Colorman nhé. Xin chào tạm biệt. Ai biết rồi. Em biết rồi, đó là dân dẫn sẽ có trong chương trình đó. Rồi lên rồi dạ ẩm em chứ